Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh mình nha. Hôm nay chúng ta sẽ nói về một cú lừa kinh điển của não bộ. Tưởng tượng nha, bạn bước vào một căn phòng có đúng 23 người. Thử đoán xem, xác suất để có ít nhất 2 người trùng ngày sinh là bao nhiêu nhỉ? Một năm có tận 365 ngày, mà ở đây lèo tèo có 23 mạng. Trực giác sẽ bảo bạn con số này chắc chừng 5 hay 6% gì đó thôi đúng không? Cứ giữ nguyên suy nghĩ đó trong đầu nhé. Nhưng toán học lại không hoạt động theo kiểu trực giác. Sự thật là xác suất này lên tới hơn 50%, cụ thể là 50,7%, nghĩa là cứ tung một đồng xu thì cửa thắng của việc có người trùng sinh nhật trong căn phòng này còn cao hơn cả mặt ngửa. Tại sao lại vô lý như vậy nhỉ? Và quan trọng hơn, cái nghịch lý tưởng chừng như ngớ ngẩn này thì liên quan quái gì đến việc hacker có thể bẻ khóa những hệ thống bảo mật hàng tỷ đô? Nào, bắt đầu thôi. Đa phần chúng ta đoán sai là vì bộ não mặc định suy nghĩ theo góc nhìn cá nhân. Nghĩa là bạn đặt bản thân mình vào căn phòng, lấy sinh nhật của chính mình và đi hỏi 22 người còn lại: "Ê, ông sinh ngày mấy? Có trùng với tôi không?" Với cách này, bạn chỉ có đúng 22 cơ hội, 22 phép thử trên tổng số 365 ngày. Chia ra thì đúng là tầm 6%. Rất hợp lý đấy chứ. Nhưng bài toán đâu có bắt bạn làm nhân vật chính. Điều kiện ở đây là bất kỳ ai trong phòng trùng với bất kỳ ai khác. Hãy nhìn tổng thể như này. Người thứ nhất đi hỏi 22 người, xong. Người thứ hai không cần hỏi lại người thứ nhất nữa, đi hỏi 21 người còn lại. Người thứ ba hỏi 20 người, cứ tiếp tục như thế. Đến khi bạn nối tất cả mọi người lại với nhau, mạng lưới này sinh ra không phải 22 mà là 253 cặp khác nhau. 253 cơ hội, 253 cái bắt tay. Số lượng phép thử đã tăng gấp hơn 10 lần so với góc nhìn cá nhân. Đó là lý do tại sao trực giác của bạn bị đánh lừa. Bạn thấy đấy, 253 phép thử ở trên là một mớ hỗn độn. Nếu chúng ta cố tính trực tiếp xem xác suất để có đúng 2 người trùng, hoặc 3 người trùng, hay thậm chí 2 cặp cùng trùng ngày sinh, bộ não của bạn sẽ nổ tung mất, có quá nhiều trường hợp phải đếm. Vậy các nhà toán học làm gì khi bế tắc đây? Họ lật ngược cái bàn. Thay vì đi tìm con đường khó là xác suất có người trùng sinh nhật, chúng ta đi tìm thứ ngược lại, xác suất để không một ai trùng sinh nhật với ai hết. Hãy tưởng tượng toàn bộ mọi khả năng trên đời là một thanh biểu diễn 100%. Nếu bạn lấy 100% này, cắt bỏ đi cái trường hợp không ai giống ai, thì cái phần dư ra, hiển nhiên, chắc chắn là phần có ít nhất 2 người giống nhau. Tư duy đi ngược này biến một bài toán tổ hợp không thể giải thành một phép nhân cực kỳ dễ thở. Cụ thể nó dễ như thế nào? Giờ thì chúng ta mới đưa toán học vào đây này. Ok, giờ chúng ta đi tìm cái phần màu xanh không ai trùng ai đó. Bạn cần một cuốn lịch 365 ngày. Người đầu tiên bước vào phòng, lúc này cả 365 ngày đều trống. Họ nhắm mắt chọn đại một ngày. Tỷ lệ an toàn là 365 trên 365. Chắc chắn 100% không trùng ai, vì làm gì đã có ai mà trùng. Đến người thứ hai, để giữ cho căn phòng không có ai trùng sinh nhật, người này bắt buộc phải né cái ngày mà người thứ nhất đã chốt, tức là họ chỉ còn 364 ngày an toàn. Xác suất lúc này là 364 chia 365. Người thứ ba bước vào, phải né cả 2 người trước, tỷ lệ là 363 phần 365. Cứ thế, mỗi người vào sau lại bị tước đi một ngày lựa chọn. Giờ thì đem nhân tất cả các xác suất này lại với nhau. Người 1 nhân người 2 nhân người 3 cho đến người thứ 23. Các nhà toán học gọi dãy số dài ngoằng ngày là chỉnh hợp. Và khi máy tính chạy phép nhân này, nó cho ra một con số 0,493, tức là 49,3%. Đây chính là tỷ lệ để toàn bộ 23 người không một ai giống ai. Và bước cuối cùng, lấy 100% tổng thể trừ đi 49,3% này. Bùm, chúng ta có 50,7%. Bài toán đã được giải quyết. Từ con số 50,7% ở 23 người, chúng ta hãy đặt nó lên đồ thị để nhìn toán cảnh nhé. Trục ngang ở đây là số lượng người trong phòng. Trục dọc là xác suất có ít nhất 2 người trùng sinh nhật. Khi chúng ta bắt đầu điểm danh, xác suất tăng lên. Ở mốc 23 người, đồ thị cắt ngang vạch 50%. Đây chính là điểm bùng phát mà trực giác của bạn vừa bị đánh lừa lúc nãy. Nhưng phần điên rồ nhất của toán học nằm ở phía sau. Khi bạn tiếp tục đưa thêm người vào phòng, xác suất này không hề tăng lên từ từ một cách hiền lành. Nó bốc đầu lao thẳng lên trên, đạt mốc 50 người, tỷ lệ đã chạm ngưỡng 97%. Và chỉ cần gom đủ 70 người vào một căn phòng, vâng, chỉ 70 người nhỏ bé thôi, thì xác suất để 2 người trùng ngày sinh đã lên tới 99,9%.
chắc chắn đến mức gần như là một định lý hiển nhiên. Đường cong dốc ngược này chính là chân dung của sự bùng nổ tổ hợp. Nó tăng tốc nhanh đến mức não bộ của chúng ta vốn quen với những đường thẳng hoàn toàn không thể bắt kịp. Từ nãy đến giờ, chúng ta mới chỉ chơi đùa với mấy cuốn lịch. Vậy cái nghịch lý toán học này thì liên quan quái gì đến hacker và hệ thống bảo mật hàng tỷ đô nhỉ? Bây giờ hãy làm một phép tráo đổi khái niệm nhé. Tưởng tượng con người bước vào phòng không còn là người nữa, mà là các file dữ liệu, hình ảnh hoặc mật khẩu ngân hàng của bạn và 365 ngày sinh trên tấm lịch kia. Hãy vứt nó đi. Giờ nó biến thành một dãy các ô nhớ chứa những chuỗi mã hóa lộn xộn do máy tính sinh ra. Người ta gọi đó là không gian mã hóa. Chào mừng anh em đến với trái tim của ngành bảo mật số, hash function hay hàm băm. Về cơ bản, hàm băm là một cỗ máy. Bạn ném bất cứ dữ liệu nào vào, nó cũng băm ra một chuỗi ký tự có độ dài y hệt nhau. Chuỗi ký tự đó chính là ngày sinh độc nhất của file dữ liệu đó. Nhưng bài học từ 23 người lúc nãy đã dạy chúng ta điều gì nhỉ? Ngày sinh thì có hạn, mà số lượng người thì cứ liên tục bước vào. Hàm băm hoạt động giống như một cỗ máy xay, nhưng thay vì xay thịt, nó xay dữ liệu. Bạn đưa vào cỗ máy này một tài liệu, ví dụ như hợp đồng A. Bạn nhấn nút, cỗ máy xử lý và nhả ra một đoạn mã, giả sử là A5B7. Đoạn mã này là độc nhất. Nếu bạn vứt đúng cái hợp đồng đó vào máy 1000 lần, nó vẫn sẽ chỉ nhả ra đúng mã A5B7. Nhưng chỉ cần bạn đổi sang một tài liệu khác, ví dụ hợp đồng B, ngay lập tức cỗ máy tạo ra một đoạn mã hoàn toàn mới, ví dụ như F9C2. Luật chơi ở đây rất khắc nghiệt. Bất kể bạn đưa vào một tờ giấy trắng hay một bộ phim nặng hàng chục gigabyte, thì đầu ra luôn luôn bị cỗ máy này ép thành một chuỗi ký tự có độ dài cố định. Mọi dữ liệu trên đời đều có thể bị băm thành những ngày sinh mã hóa như thế này. Nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu số lượng dữ liệu bạn nạp vào bắt đầu lớn hơn số lượng mã mà cỗ máy có thể tạo ra? Để trả lời câu hỏi đó, bạn hãy nhìn vào một quy luật toán học vô cùng đơn giản đến mức trẻ con cũng hiểu. Người ta gọi nó là nguyên lý chuồng bồ câu. Giả sử ở đây chúng ta có 9 cái chuồng, nhưng trên trời lại có tới 10 con bồ câu bay về. Bạn không cần phải là thiên tài toán học để nhận ra một sự thật là bất kể lũ chim này chui giúp kiểu gì, chắc chắn 100% phải có ít nhất một cái chuồng bị nhét từ 2 con bồ câu trở lên, không thể nào khác được. Giờ hãy ráp cái nguyên lý hiển nhiên này vào cỗ máy hàm băm của chúng ta. Số lượng chuồng ở đây chính là số lượng mã hash hữu hạn mà cỗ máy có thể tạo ra. Còn bồ câu thì sao? Đó là toàn bộ dữ liệu trên thế giới, file văn bản, hình ảnh, video. Số lượng dữ liệu này là vô hạn. Nhồi nhét một lượng dữ liệu vô hạn vào một không gian mã hóa hữu hạn, bạn biết điều gì sắp xảy ra rồi đấy. Sẽ có lúc hai dữ liệu hoàn toàn khác nhau bị ép vào chung một chỗ. Hậu quả của nguyên lý chuồng bồ câu trong thế giới số là gì? Đó là cơn ác mộng của ngành bảo mật mang tên xung đột hàm băm. Hãy xem nhé. Ở đây tôi có một hợp đồng chuyển khoản $100, một file hoàn toàn hợp pháp. Khi đưa qua cỗ máy băm, nó cho ra mã 8E3B. Nhưng trong bóng tối, một hacker đã âm thầm tạo ra một file giả mạo. Nội dung là chuyển $1 triệu vào tài khoản của hắn. Hắn không cần file này giống file gốc, hắn chỉ cần nhét thêm các ký tự ẩn, dấu cách, chỉnh sửa hàng triệu lần cho đến khi đưa file giả mạo này vào máy. Bùm! Cỗ máy cũng nhả ra chính xác mã 8E3B. Hai file nội dung khác một trời một vực nhưng lại có chung một ngày sinh mã hóa. Máy tính của ngân hàng không có mắt để đọc chữ, nó chỉ nhìn vào mã hash để xác thực. Vì hai mã giống hệt nhau, hệ thống sẽ đinh ninh tờ hợp đồng $1 triệu kia chính là bản gốc. Kẻ mạo danh đã qua mặt được hệ thống. Đó chính là hash collision. Vậy làm thế nào hacker tìm ra được hai file có mã hash trùng nhau nhỉ? Hắn có ngồi đoán mò để tạo ra một file khớp đúng với mã 8E3B của hợp đồng gốc không? Không. Việc cố tình tìm một mã cụ thể khó y như việc bạn đi tìm một người có sinh nhật trùng với chính bạn vậy. Khả năng thành công gần như bằng không. Thay vào đó, hacker áp dụng đúng nghịch lý ngày sinh lúc nãy. Hắn dùng tool tự động tạo ra hàng triệu biến thể của hợp đồng thật, thêm một dấu cách, đổi phông chữ, chèn ký tự tàng hình. Cùng lúc đó, hắn tạo ra hàng triệu biến thể của tờ hợp đồng giả $1 triệu. Sau đó, hắn không so sánh với bản gốc nữa. Hắn thả tất cả vào một bể chứa và cho máy tính tự động so khớp chúng với nhau. Giống hệt như căn phòng 23 người, thay vì làm phép thử tuyến tính, số lượng các cặp so sánh lúc này đan chéo vào nhau và bùng nổ theo cấp số nhân.
Hacker không cần biết mã hash cuối cùng là gì, hắn chỉ cần bất kỳ một biến thể thật nào trùng với bất kỳ một biến thể giả nào. Kỹ thuật này mang tên Birthday Attack. Nó làm giảm độ khó của việc bẻ khóa hệ thống xuống hàng tỷ lần. Và đó là cách hacker ép cỗ máy hàm băm phải nôn ra lỗi. Nếu cuộc tấn công ngày sinh bá đạo như vậy, tại sao Bitcoin chưa sập? Tại sao mật khẩu ngân hàng của bạn vẫn an toàn? Câu trả lời nằm ở kích thước của căn phòng. Ngày xưa, chúng ta dùng một chuẩn mã hóa tên là MD5. Không gian trùng bồ câu của MD5 là 2 mũ 128. Nghe thì có vẻ to, nhưng với tốc độ của siêu máy tính hiện đại, cộng thêm đòn bẩy từ Birthday Attack, hacker chỉ mất vài phút để dồn các file vào đường cùng và ép chúng va chạm. MD5 giờ đã bị coi là một ổ khóa gãy. Nhưng thế giới đã nâng cấp. Hôm nay, chúng ta dùng SHA-256. Đây là lõi bảo mật của Bitcoin và toàn bộ mạng lưới Internet toàn cầu. Không gian của SHA-256 là 2 mũ 256. Đừng để bộ não tuyến tính lừa bạn thêm một lần nữa. 2 mũ 256 không phải là gấp đôi 2 mũ 128. Nó là một con số khổng lồ đến mức phi lý. Viết ra thì nó bằng khoảng 1,15 nhân 10 mũ 77. Để dễ hình dung, con số này gần bằng tổng số nguyên tử đang tồn tại trong toàn bộ vũ trụ quan sát được. Kể cả khi bạn gom tất cả máy tính trên trái đất lại, bắt chúng chạy liên tục từ vụ nổ Big Bang cho đến tận ngày hôm nay, thì tỷ lệ tìm ra một cặp xung đột SHA-256 vẫn bằng 0. Toán học không bảo vệ chúng ta bằng phép màu, nó bảo vệ chúng ta bằng sự mênh mông của vũ trụ đấy. Hành trình của chúng ta bắt đầu từ một căn phòng nhỏ với 23 người và kết thúc ở một cỗ máy bảo vệ hàng nghìn tỷ đô la của thế giới. Đó chính là vẻ đẹp thực sự của toán học. Nó không phải là những con số khô khan nằm chết trên giấy. Nó là cách chúng ta nhìn thấu sự ngẫu nhiên, lợi dụng nguyên lý trùng bồ câu và thiết kế ra những bức tường thành kỹ thuật số bất khả xâm phạm. Lần tới, khi bạn tung một đồng xu hay chuyển tiền qua mạng, hãy nhớ rằng xác suất và hàm băm đang âm thầm làm việc để giữ cho mọi thứ vận hành đấy nhé. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng học giải thuật cùng HPN. Nếu thấy não bộ vừa được thông thêm một chút, đừng quên nhấn nút đăng ký và rung chuông để không bỏ lỡ những video tiếp theo nha. Xin chào và hẹn gặp lại.